Ngày mùng 7 tháng 7. Tiên tôn giáng thế, phổ độ nhân gian. Tiên tôn giáng thế, phổ độ nhân gian. Em trai, sao em lại chạy đến nhà chị thế? Chị ơi, em bị lạc đường rồi. Chị có thể dẫn em ra ngoài được không? Yêu nghiệt, cút. Em trai, em đã chạm vào cơ thể chị. Ngày mai, chị sẽ đến nhà em cầu hôn, được không nào? Em đâu có chạm vào. Lại nhớ đến người phụ nữ đó rồi. Bát Thiên, là chị. Nghiệt xúc, dừng tay. Lâm Bát Thiên, cậu không thoát được đâu. Ông ơi, cái này là ông đưa cho con sao? Cái thứ này là lấy ra từ trong mộ, trên đó còn dính mùi người mất nữa. Ông ơi, ông nhìn xem, kia là cái gì? Không ổn rồi. Đây là sính lễ cô ta đưa cho con. Cô ta muốn kết hôn với con đấy. Ông ơi, cô ta rốt cuộc là ai vậy? Vị họ Hoàng ở khu mộ Quý Phi, trên núi Thanh Long. Cái quái gì vậy? Bắt con cưới cô ta làm vợ sao? Không cưới thì con phải mất mạng. Cái con súc sinh mũi cẩu này, chắc chắn là nó đã ngửi thấy mùi huyết mạch của con rồi. Mau, đi lấy cái chuông. Ông ơi, đi. Lâm Bát Thiên, giờ lành đã đến, phải lên kiệu thôi. Đã nhận sính lễ mà lại không lên kiệu. Trên đời này không có cái quy củ đó đâu. Nếu tôi không chịu thì sao? Vậy thì phải xem cậu còn sống được mấy ngày nữa. Ông ơi, ông không sao chứ? Hổ Hoàng Bạch Liễu Hôi, trong ngũ tiên, kẻ khó đối phó nhất chính là hoàng gia này. Nếu con có ơn với nó sẽ cố gắng báo đáp. Nhưng sau khi con mất mạng, nó sẽ giày vò người nhà con gấp bội, khiến nhà con tan cửa nát nhà. Ông ơi, hay là chúng ta trốn đi, đã bị thứ này nhắm tới, không trốn thoát được đâu. Bát Thiên, con ở nhà đợi, ông đi mời cao nhân đến cứu. Con ở một mình sao? Ông ơi, được rồi, chỉ cần con không đi ra, tuyệt đối sẽ không có chuyện gì. Ông đi đây. Ai?
đã đặt rượu ở bên ngoài. Uống ngon thật. Chú ba. Chú ba, rượu này chú cũng dám uống sao? Sao vậy? Tiêu rồi. Chắc là không. Không sao đâu nhỉ. Bí quá đi mất. Vẫn nên đi thôi. Đi tiểu một cái nhanh lắm. Bát Thiên, tôi đẹp không? Bát Thiên, tôi có đẹp không? Cậu đang tìm tôi sao? The film was translated and narrated by M Media. Bát Thiên. Là ông nội sao? Cứu mạng. Bát Thiên, con đang làm gì vậy? Thím ba. Thím ba. Thím ba ơi, trong nhà có ma rồi. Chuyện gì vậy? Chú ba còn đâu? Chú ba bị điên rồi. Chú ấy ăn mặc như đàn bà ấy. Lại còn, có phải như thế này không? Cứu mạng. Bát Thiên, ông nội, ông đã về rồi. Chuyện tối qua, ông đã biết rồi. Mèo đen treo xác. Nếu nó gọi tên ai, thì tối hôm sau, nó sẽ lấy mạng người đó. Tiêu rồi. Nó đã gọi tên con. Bát Thiên, đừng sợ. Dù ông có phải liều cái mạng già này, cũng sẽ không để con gặp chuyện gì đâu. Ông ơi, chú ba đâu rồi? Tối hôm qua, chú ấy mặc đồ phụ nữ, trang điểm, chải tóc. Còn thím ba nữa, họ đã biến mất từ sáng sớm rồi. Họ sẽ không bị thứ này bắt đi chứ? Đúng rồi, ông ơi, cao nhân ông mời đâu rồi? Cao nhân đang trên đường đến rồi. Kiếp nạn tối nay, chúng ta phải tự mình vượt qua thôi. Bát Thiên, mặc vào thử xem. Ông ơi, đây là đồ của người mất mà. Bát Thiên, ông sẽ không hại con đâu. Tối qua, mèo đen treo xác. Tối nay thứ đó nhất định sẽ đến tận nhà lấy mạng. Bát Thiên, con ở nhà đợi. Ông đi bố trí trận pháp đây. Thím ba. Tối hôm qua thím bị làm sao vậy? Tối qua sao? Tối qua thím có đến đâu? Được rồi, Bát Thiên, con có muốn sống không? Đây, con đương nhiên là muốn rồi. Muốn sống thì hãy mang theo miếng ngọc này. Nhớ kỹ, đừng nói cho bất cứ ai, kể cả ông con. Mau cất đi, đừng để ông con phát hiện. Nhớ kỹ, khi gặp nguy hiểm, hãy ngậm miếng ngọc này trong miệng và cắn vỡ nó có thể cứu mạng con. Trận pháp âm đã bố trí xong rồi. Lát nữa sẽ có tiểu quỷ dẫn đường để đưa con về cõi âm. Trên đường đi sẽ đi ngang qua một căn nhà cổ. Chỉ cần ông gọi con hãy liều mạng chạy vào trong sân cây đèn dầu này.
là đèn bản mạnh của con. Chỉ cần đổ đầy dầu vào nó là có thể sống sót. Hiểu chưa? Bát Thiên, khi thứ đó đến, nhất định sẽ thổi tắt đèn trước. Đèn vừa tắt, con hãy chui ngay vào trong quan tài. Vâng. Đến rồi, nhanh, mau nằm xuống. Nhanh lên. Lạnh quá. Ông ơi, con đang ở đâu thế này? Chính là lúc này. Xuống kiệu. Đồ ngốc, đẩy nắp quan tài ra. Chạy. Nhanh lên, đổ đầy dầu vào đèn. Ba. Chú ba, chú làm gì ở đây vậy? Lâm Bát Thiên, cậu thật sự nghĩ rằng ông nội cậu sẽ cứu cậu sao? Ngươi nói vậy là có ý gì? Cậu có muốn nhìn xem bộ dạng hiện tại của cậu không? Ông nội. Đồ ngốc. Đó chính là đèn bản mạnh của ông nội cậu đấy. Cậu thắp đèn, thêm dầu, dùng chính dương thọ của bản thân cậu đấy. Cho nên, kẻ muốn hại cậu chính là ông nội cậu. Không thể nào, ông nội sẽ không hại tôi đâu. Ông nội, cứu con. Ta liều mạng với ngươi. Cha. Ông nội. Ông ơi, ông bị làm sao vậy? Bát Thiên, ông nội chưa từng nghĩ đến việc hại con. Sau khi đèn dầu được đổ đầy là có thể thông qua căn nhà này đưa con đến kinh thành, nhận được sự che chở của Viên Thiên Đạo. Đáng tiếc, máu Phượng Hoàng đã thiêu rụi tất cả, làm mất đi cơ duyên này. Cha, là con đã hại cha. Con bị người ta che mắt, cứ nghĩ rằng cha muốn hại Bát Thiên. Lâm Canh Thần, tôi xem ông còn lấy gì ra để đấu với tôi nữa. Mau, mau đưa Bát Thiên đi. Mau, đi mau. Con không đi. Đi mau. Con không đi. Ông nội, đi đi. Đừng mà, ông hãy để người đó đưa con đi đi. Con không muốn ông mất mạng. Đi mau, nhanh lên. Ông ơi, đừng mà. Ông ơi, ta liều mạng với ngươi. Bát Thiên, tối nay chúng ta sẽ thành hôn. Tôi đã đồng ý cho cô, đưa hắn đi chưa? Thanh Long quấn thân, anh là Viên Thiên Đạo. Cha, ông nội. Cha, ông nội, đều là con đã hại ông. Đừng khóc nữa,
Lâm Bát Thiên, cậu muốn cứu ông nội cậu không? Chú nói gì cơ? Cầm lấy nó, đi vào núi Thanh Long, làm người dẫn đường cho ông nội cậu. Đèn tắt người dừng. Đó chính là nơi hạ táng, núi Thanh Long. Người sống chớ vào, người mất chớ táng. Anh muốn chôn cha tôi ở đó sao? Táng hoặc không táng, quyền quyết định là ở các người. Được, tôi sẽ vào. Bát Thiên, đó là núi Thanh Long đấy. Vào đó rồi sẽ không ra được đâu. Còn nhất định phải cứu ông nội. Người sống chớ vào, người mất chớ táng. Đây. Bát Thiên, lại đây. Đưa tay cho tôi. Bát Thiên, tôi đi trước đây. Tối nay, cậu phải ở lại một mình, để trông linh cữu cho ông nội cậu. Ai? Ai ở đó? Ông nội. Là ông sao? Ông nội, ông yên tâm. Cho dù thế nào đi nữa, con cũng sẽ cứu ông ra. Ông ơi, con là Bát Thiên đây. Ông nghe thấy không? Ông trả lời con một tiếng đi. Đường đến Tây Phương, chư thần dẫn đường. Các người là ai? Đường đến Tây Phương, chư thần dẫn đường. Ông ơi. Ông nội. Bát Thiên, uống thuốc đi. Ông nội. Ông ơi, ông không sao rồi. Ông có thể có chuyện gì được chứ? Ông vẫn khỏe mà. Phải rồi, ông trở về. Người trong thôn không nói gì ông chứ? Cái gì mà ông trở về? Ông chưa từng ra khỏi nhà mà. Đúng, là con nhớ nhầm rồi. Ông ơi, chú ba đâu rồi? Chú ba của con sáng sớm đã đi mua thuốc cho con rồi. Mấy ngày con hôn mê, khiến mọi người lo lắng lắm đấy. Ngủ thêm chút nữa đi. Sau này đừng có chạy vào núi Thanh Long nữa. Chú Viên, rốt cuộc chuyện này là sao? Bát Thiên, ta biết con có rất nhiều câu hỏi, nhưng bây giờ chưa phải lúc. Muốn biết sự thật của mọi chuyện, phải có đủ thực lực. Hãy cố gắng tu luyện đi. Sinh tử của con quyết định vận mệnh của rất nhiều người. Ba tháng sau này, tôi tu luyện dưới sự chỉ dẫn của ông nội, bắt đầu tiếp xúc với thế giới huyền học thần bí và rộng lớn kia. Tôi đã hứa với mẹ sẽ dốc hết sức để sống sót. Không biết đến bao giờ tôi mới có thể giỏi giang như chú Viên. Bát Thiên, Bát Thiên ơi, có thư của con. Là chú Viên. Châu gia dưới chân núi. Xuống núi đi tìm Châu gia. Châu lão gia, không ngờ cao nhân mà Viên tiên sinh nói lại trẻ tuổi đến vậy. Tiểu thần tiên, mau vào trong đi. Lạnh. Lý Tuyết, lạnh quá. Đây là con gái của người bạn chí cốt của tôi, Lý Tuyết. Mấy ngày trước vẫn còn khỏe mạnh, đột nhiên lại lạnh quá. Cô nương, xin thất lễ.
Lý tiểu thư, đây là bị người ta nhét âm thai vào. Mượn xác hoàn dương rồi. Âm thai sao? Âm thai ở trong cơ thể cô ấy, liên tục hút dương khí của cô ấy. Đợi đến khi dương khí của cô ấy bị hút cạn, cô ấy sẽ mất mạng với dung mạo khô héo. Chuyện này phải làm sao đây? Tiểu thần tiên, ngài nhất định phải giúp đỡ chúng tôi. Không lạnh nữa rồi. Lý cô nương, gần đây cô có gặp phải chuyện gì kỳ lạ không? Tôi. Bạn nhỏ, em khóc cái gì vậy? Bạn nhỏ, người em toàn là bùn đất. Chị rửa cho em nhé. Không rửa sạch được đâu. Tại sao vậy? Bởi vì lúc em mất mạng đã là như thế này rồi. Cô nghỉ ngơi cho tốt đi. Vừa rồi ngài thần sắc có chút không tự nhiên. Chắc hẳn biết được điều gì đó đúng không? Cuối cùng vẫn không thể giấu được tiểu thần tiên. Nói thật, nơi đó khá tà môn. Mấy năm trước đã xảy ra một vụ án mạng. Ngài nói đi, tôi có thể nhìn thấy. Khoảng 7 năm trước. Cô ta vậy mà lại đang cười. Anh phải cứu tôi. Cứu tôi. Vậy sau đó tình hình như thế nào? Sau đó đã báo cảnh sát. Điều tra mấy tháng, không có bất kỳ manh mối nào, rồi chìm vào quên lãng. Cuối cùng ủy ban thôn đã bỏ tiền ra mời pháp sư siêu độ cho cô gái đó. Nhưng mẹ của cô gái đó lại bị điên, cả ngày ôm một con búp bê vải trong tay, nói đó là con gái ruột của mình. Không lâu sau, cô ta đã tự kết liễu ngay dưới cùng một cái cây. Trước tiên hãy bắt đầu từ ngôi mộ. Ai? Cút ra đây. Gan cũng lớn đấy. Tử mẫu sát. Sát khí thành hình. Lưu Thanh Sơn. Mượn xác hoàn dương. Không phải là tử mẫu sát thì là gì? Nhưng điều kỳ lạ là ngôi mộ này rõ ràng đã bị phong ấn rồi mà. Chẳng lẽ anh biết sự quái lạ ở đây? Đương nhiên, tấm bia đá này năm đó chính là ông nội tôi tự tay phong ấn. Anh là ai? Thuật sĩ Sơn Dã, Lưu Thanh Sơn. 53 năm trước, nơi này ban đầu định xây một ngôi nhà lớn, nhưng lại liên tục xảy ra chuyện kỳ lạ, thường xuyên xảy ra tai nạn. Mã đạo trưởng đi ngang qua đã nhận lấy nhân quả này. Ban đầu chỉ cần rời địa điểm là được, nhưng ông ta trẻ tuổi khí thịnh, để diệt trừ con quỷ lại chọn cách đóng cọc sống. Đóng cọc sống sao? Ông ta điên rồi hả? Đóng cọc sống? Cần phải chôn sống một cặp đồng nam đồng nữ vào trong bia đá, dùng sát khí để chế ngự sát khí, nhưng cặp đồng nam đồng nữ đó lại trở thành vấn đề nan giải. Sau đó tên cai thầu đã trộm một cặp song sinh long phượng, nhưng mẹ của đứa bé đó lại là cựu vương phi Mãn Thanh, tính tình cực kỳ cương liệt. Cô ấy đã dùng mạng sống của mình để thề nguyên lời nguyên rủa. Một lũ súc sinh. Sau chuyện đó, Mã đạo trưởng biết rõ bản thân đã phạm phải tội tày trời,
Thế là tìm đến ông nội tôi, cầu xin ông ra tay, tự phong ấn mình ở đây, quỳ trước mặt ba mẹ con họ, đời đời kiếp kiếp, đền trả ác nghiệp. Sau khi tôi nghe chuyện này, liền đến đây muốn xem thử. Ai ngờ mẹ con họ đã thoát ra ngoài. Khoan đã, anh nói nơi này đã phong ấn cặp song sinh long phượng, nhưng người vừa xuất hiện là hai mẹ con mà. Vậy chỉ có một khả năng, cô bé đó đã thoát ra từ trước rồi. Ra là vậy. Vậy âm thai trong cơ thể tôi chính là cô bé đó sao? Không, là âm khí của cậu bé. Cô bé đó thoát ra sớm hơn một bước, thực lực sẽ mạnh hơn. Bây giờ rất có thể đang âm thầm quan sát chúng ta. Cô bé này không lộ diện là vì muốn âm thầm bảo vệ mẹ và em trai mình. Tìm thì không tìm được đâu. Lý cô nương, cách giải quyết âm thai của cô có hai loại. Loại thứ nhất là trực tiếp lấy mạng từ mẫu sát này. Phương pháp này là an toàn nhất. Loại thứ hai là dùng châm pháp tiêu trừ sát khí. Nhưng quá trình này cực kỳ nguy hiểm, chỉ cần sơ suất, cô có thể sẽ mất mạng. Dùng châm pháp, Lý cô nương, cô nên suy nghĩ kỹ lại. Cứ dùng châm pháp đi. Nếu lấy mạng họ, tôi sẽ day dứt cả đời. Trong thời gian thi châm, Tử mẫu sát chắc chắn sẽ quấy phá. Đến lúc đó còn cần anh Lưu ra tay giúp đỡ. Được, tôi đi chuẩn bị đây. Bắt đầu thôi. Ráng chịu đựng một chút, sẽ nhanh chóng ổn thôi. Cảm thấy thế nào? Căng, rất nóng. Ráng chịu đựng. Nóng là chân khí tôi truyền vào cơ thể cô, liên kết các huyệt đạo khắp cơ thể, ép âm khí ra ngoài. Ráng chịu đựng một chút. Đau. Anh Lưu. Hoàng tuyền dâng trào, thuyền âm độ qua. Quỷ sát nhỏ bé, sao còn chưa lên đường? Tú cô, tôi có lỗi với cô. Kiếp sau tôi sẽ làm trâu làm ngựa cho cô. Tôi có lỗi với cô. Đã đợi cô lâu lắm rồi. Không ổn rồi. Bù nhìn đất đã bị động tay động chân. Tiêu rồi. Một niệm sai lầm, trăm đời khó chuộc. Mã đạo trưởng, là hắn. Chuyện năm xưa, tội lỗi đều do tôi. Mã đạo trưởng, nguyện đi sâu vào cửu u để đền trả tội nghiệt. Tiền bối, chúng ta lại gặp nhau rồi. Đúng, là tôi đã quên mất. Hồi đó, lúc chia tay ngài đã nói, khi gặp lại, có thể sẽ quên rất nhiều chuyện. Mã đạo trưởng, ngài nhận ra tôi sao? Năm đó, ngài đã cứu mạng tôi. The film was translated and narrated by M Media. Ngươi đến rồi. Ngươi là ai? Ta chính là ngươi. Anh tỉnh rồi sao? Lý cô nương, cô sao vậy? Lâm Bát Thiên, anh đã nhìn thấy hết cơ thể tôi rồi. Anh nói xem, chuyện này phải giải quyết thế nào đây? Lý cô nương, tôi sinh ra đã mang điểm xấu. Năm tôi 18 tuổi, sẽ còn gặp phải đại kiếp sinh tử. Tôi thật sự không phải lương duyên đâu. Lý cô nương, tôi không sợ. Đời này, tôi chính là người phụ nữ của anh rồi.
Sư phụ ở ngay phía trước. Sư phụ, cậu tự ý xông vào Kim Lăng, đã gây ra rắc rối lớn rồi. Lưu Thanh Vân có lấy mạng cậu, cũng là lấy mạng vô ích thôi. Chú Viên, chú đã gặp tôi rồi, đúng không? Côn Luân, lần này con tự ý rời khỏi vị trí canh gác, cấp trên rất không hài lòng về con. Đi hoàn thành những nhiệm vụ này đi. Nói đi, Lưu gia đã nói gì với cậu? Họ quả thật không lừa cậu. 30 năm trước, quả thật có một người trông y hệt cậu đã vào kinh thành. Chỉ là chiếc hộp sắt mà cậu nói, ta chưa từng thấy qua. Người đâu? Hãy nói cho ta biết, 30 năm trước đã xảy ra chuyện gì? Cái gì? Lui xuống đi. Ba mươi năm trước, quả thật có một đội quân đã tiến vào núi Thanh Long. Đội quân này còn là lữ đoàn đặc nhiệm tiên phong. Nhưng sau đó tất cả bọn họ đều được truy phong liệt sĩ. Lần cuối cùng họ xuất hiện là ở lữ quán Tân Nam. Bây giờ, nơi này đã được khoanh vùng thành khu vực cấm. Ta đi tra cứu một số tài liệu, chúng ta hành động vào tối mai. Một người giống anh, trường sinh bất lão, quỷ trạch hoang dã, Lâm Bát Thiên, anh đang kể chuyện cổ tích cho tôi nghe đấy sao? Có phải hay không? Lát nữa anh sẽ biết. Tóm lại, bây giờ tôi rất rối bời. Tôi cần khả năng suy luận của anh. Cứ giao cho tôi. Đừng nói chuyện. Có động tĩnh. Sao tôi lại không nghe thấy gì? Cương thi, sao lại có thứ này ở đây? Nhanh. Đi đi. Đông Lôi, vừa nãy anh có thấy thứ gì không? Không có mà, Bát Thiên, anh đừng dọa tôi. Lẽ nào tôi nhìn nhầm rồi? Đi thôi. Đông Lôi. Đông Lôi ơi. Sao có thể như vậy được? Ai? Ai ở đó? Lý Đông Lôi, là anh sao?
The film was translated and narrated by M Media. Chú Viên. Mật đạo. Chú Viên, chú đã đánh đuổi cương thi rồi sao? Đi. Phía sau có thứ gì đó, không cần bận tâm, nơi này không nên ở lâu. Là anh sao? Rốt cuộc anh là ai? Viên Thiên Đạo đâu rồi? Không biết. Từ tối hôm qua, đến giờ vẫn chưa về. Cái này là bản vẽ của lữ quán tối hôm qua. Anh xem này, đây là một mật đạo. Tôi luôn cảm thấy sơ đồ cấu trúc của lữ quán này có vấn đề. Chắc chắn có vấn đề. Hướng nhà cũng có vấn đề. Uổng cho anh là một thầy âm dương mà ngay cả vấn đề này cũng không phát hiện ra. Vấn đề gì cơ? Bức tường này không có lấy một cái cửa sổ nào. Theo hướng nhà, lữ quán này cả ngày không có ánh nắng mặt trời chiếu vào. Đây là nơi dành cho người sống ở sao? Còn nữa, lữ quán này, anh xem cấu tạo đi. Nhìn hình dạng này, chẳng phải là một cái quan tài sao? Được đấy. Đúng rồi, tối hôm qua anh đã đi đâu? Tôi vừa quay đầu lại thì anh đã biến mất rồi. Tôi vẫn luôn ở chỗ cũ mà. Sau đó tôi đi vào tìm anh cả buổi nhưng không tìm thấy anh. Cuối cùng vẫn là Viên Thiên Đạo tìm thấy tôi. Nói xem, chuyện gì đã xảy ra? Bát Thiên, tôi bị mất trí nhớ rồi. Tôi không lừa cậu. Ký ức của tôi xuất hiện một khoảng trống. Tối qua trở về, tôi đã điều tra rất nhiều hồ sơ. Sự thật chứng minh rằng người phê duyệt năm đó là tôi. Người dẫn người đi đào cái hộp cũng là tôi. Nhưng tôi không nhớ được gì cả. Không biết chuyện gì đã xảy ra. Cho đến tối qua, tôi nhìn thấy con quái vật đó, tôi mới nhớ ra được một vài điều. Chú nói đi, tôi tin chú. Con quái vật đó tôi đã từng thấy trước đây. Không lâu sau khi người giống cậu vào kinh thành, tôi đã nhận được một nhiệm vụ bí mật. Đi đến một ngôi làng nhỏ ở Ngân Xuyên, điều tra một khu mộ hỗn loạn. Chính tại nơi đó, tôi đã nhìn thấy con quái vật đao thương bất nhập. Chuyện gì đã xảy ra? Có quái vật. Quái vật. Lúc đó, để tránh thương vong, tôi đã chọn đi một mình.
Khi tôi quay lại, các đồng đội của tôi đều biến mất. Sau đó thì sao? Sau đó tôi không còn nhớ nữa. Chắc chắn năm đó tôi đã làm gì đó. Tôi không thể nhớ ra. Cảm giác này giống như ông nội cậu vậy. Ý chú là có người đã vào núi Thanh Long, khiến thời gian quay ngược lại. Tôi không rõ. Thời gian quay ngược là gì? Anh đừng bận tâm, cậu đừng bận tâm. Đông Lôi, chuyện này anh đừng hỏi nữa. Không có lợi gì cho anh đâu. Còn nữa, mấy cục đá này là tôi tìm thấy trong cái hộp. Chú có nhận ra không? Hôi quá. Anh thấy sao? Bất kỳ suy luận nào cũng cần có đủ thông tin làm cơ sở. Tôi phải đi xem ngôi mộ đó. The film Đi was thôi. translated and narrated by M Media. Lạ thật. Rõ ràng là ở đây mà. Có phải khu mộ hỗn loạn đã bị san bằng rồi không? Tìm người hỏi thử xem. Đi. Đi thôi. Sao thế? Quái vật. Tôi bị quái vật cắn rồi. Lão Sở. Này lão Sở, hôm khác tôi mời ông uống rượu. Đa tạ lão tiên sinh. Lão tiên sinh, ông có biết chuyện về ngôi mộ phía đông không? Cậu ở cùng với hắn, sớm muộn gì một người cũng sẽ bị người kia hại mất mạng. Cái gì? Muốn biết chuyện, hãy đến một mình. Vị kia, tôi không hoan nghênh. Lão tiên sinh, ông đợi đã. Lão tiên sinh. Muốn biết chuyện gì? Hỏi mau đi. Hỏi xong thì đi nhanh đi. Trước tiên, ông có thể nói cho tôi biết câu nói vừa rồi của ông có ý gì không? Cái gì mà hai chúng tôi, một trong hai người sẽ bị người kia hại mất mạng? Rất đơn giản. Cậu hoàn toàn không hiểu bạn của cậu là người như thế nào. Cậu ở bên hắn sẽ không có kết cục tốt. Ông quen hắn sao? Tại sao lại nói như vậy? Tôi không nhận ra mặt hắn, nhưng tôi nhận ra cái mùi tử khí trên người hắn. Mùi tử khí gì cơ? Nếu cậu còn muốn biết những chuyện khác thì hỏi nhanh đi. Chuyện này tôi chỉ có thể nói đến đây thôi. Được rồi. Vậy thì ông hãy kể cho tôi nghe về chuyện ở khu mộ hỗn loạn đi. Hồi đó có rất nhiều lính đến. Nào, lại đây. Lão Sở hồi The trẻ. film was translated Khu mộ and hỗn loạn ở đâu? narrated by Khu M mộ hỗn loạn sao? Nó không gần đây đâu. Tôi sẽ dẫn các anh đi. Bởi vì ngôi làng cách khu mộ hỗn loạn khá xa. Cứ 2 ngày một lần, tôi phải mang vật tư đến đó. Khoảng hơn 1 tháng sau, những người đó từ bên trong mang ra rất nhiều chiếc hộp. Cũng không biết trong những chiếc hộp đó chứa đựng thứ gì. Có một mùi hôi thối kỳ lạ. Trước khi những người đó rời đi, họ đã phá hủy cửa hang trên núi và dùng đá lớn che chắn lại. 30 năm đã trôi qua. Cửa hang đó đã rất khó tìm thấy rồi. Mất rồi sao? Mất rồi. Mùi hôi thối kỳ lạ. Chắc là từ tảng đá đó. Không đúng. Ông ta dường như đang che giấu điều gì đó. Vậy khi ông quay lại, làm sao ông phát hiện ra tảng đá đó?
Ông cứ yên tâm, tôi chỉ muốn biết chuyện xảy ra lúc đó. Còn những chuyện khác, tôi không quan tâm. Rốt cuộc cậu là ai? Những chuyện không nên biết thì đừng hỏi nhiều. Thật ra, tôi biết một vài chuyện, nhưng không phải là tất cả. Ông chỉ cần nói sự thật, nhận tiền của ông. Còn những chuyện khác, tôi sẽ coi như chưa từng xảy ra. Làm sao cậu biết những chuyện đó? Cậu kể cho tôi nghe xem nào. Chẳng lẽ ông không biết có một người vẫn luôn theo dõi ông từ phía sau sao? Dù cậu là ai, chỉ cần cậu giữ lời, tất cả những người đó đều do tôi lấy mạng. Những người khác chỉ là giúp tôi khuân vác đồ đạc thôi. Nói đi. Chúng ta bàn bạc đi, đợi nhóm người này ngủ say, chúng ta sẽ lén lút đi vào, lấy ra vài bao lương thực. Chỉ tiếc là mọi chuyện không được suôn sẻ như tưởng tượng. Hai người đang làm gì đó? Đây. The film was translated and narrated by M-Media. Đang làm gì vậy? Không làm gì cả. Phía sau là gì? Tránh ra. Làm sao bây giờ? Tiêu rồi. Hay là chúng ta trốn đi? Trốn đi đâu? Chẳng lẽ các người muốn cả đời cứ trốn chui trốn lủi mãi sao? Lấy mạng hai người cũng là lấy mạng hết cũng là lấy mạng. Chi bằng lấy mạng sạch bọn chúng đi. Đến lúc đó cứ nói rằng bọn chúng đã biến mất. Nhớ rằng đó là một đêm điên cuồng. Chúng tôi đã ném vật tư và thi thể xuống vách đá, vốn nghĩ rằng chuyện này cứ thế kết thúc rồi. Không ngờ rằng 3 ngày sau, tôi vào núi và phát hiện lại có thêm một doanh trại nữa. Lão Sở lại lên núi sao? Những người này lại hồi sinh rồi. Ông chắc chắn chứ? Chắc chắn. Đây tuyệt đối không phải là mơ. Tôi đã tận mắt nhìn thấy họ hồi sinh. Hơn nữa, sau khi những người này hồi sinh, trên người họ có một mùi khó ngửi. Đến tận bây giờ tôi vẫn không thể quên được. Chính là cái mùi này. Đây là thứ tôi lén lút lấy trộm được. Mùi của người mất. Người bạn đó của cậu, trên người cũng có mùi này. Khoan đã. Trên người cậu sao cũng có cái mùi này? Đây chính là toàn bộ bí mật của lão Sở. Đợi tôi một chút. Lão Sở. Đây. Nói xem, anh nghĩ sao? Trước hết, chúng ta cần làm rõ một quan điểm. Người mất không thể sống lại. Vậy thì chỉ có một khả năng. Tổng cộng có 2 nhóm người. Đúng vậy, không sai. Những người vào núi và ra khỏi núi không phải là cùng một nhóm. Nhóm người đầu tiên vào núi quả thực đã mất mạng rồi. Lão Sở không hề hiểu rõ về những người này. Nếu xuất hiện một đội tinh nhuệ khác, nếu họ cải trang, không cần kỹ thuật hóa trang cao siêu, cũng có thể dễ dàng lừa được lão Sở. Nhưng mà tại sao họ lại phải làm như vậy? Chẳng phải đây là đang đùa giỡn ông ta sao? Giả sử nhóm người này đã định sẵn phải bị xóa sổ thì sao? Lão Sở và đồng đội đã vô tình hoàn thành nhiệm vụ. Nhóm tinh nhuệ giả mạo này đến đây cứ ngỡ là sát thủ đã thay họ hoàn thành nhiệm vụ. Theo kế hoạch, họ bắt đầu màn ngụy trang của mình. Anh nói không sai. Vậy thì cái mùi trên người Viên Thiên Đạo là sao? Nếu tôi đoán không lầm, những người đi đến Tân Nam chính là nhóm người này. Hơn nữa, với tính cách của đội trưởng Viên, việc cấp dưới của mình đột nhiên biến mất, chắc chắn sẽ điều tra đến cùng. Tôi đoán, năm đó chú nhất định đã ẩn nấp trong bóng tối, luôn theo dõi sát sao đội tinh nhuệ này. Quay trở về Tân Nam, thậm chí còn có khả năng đã phát hiện ra bí mật của lữ quán.
Lữ quán này bị chính quyền kiểm soát, chứng tỏ kẻ đứng sau rất có thể là một nhân vật cấp cao nào đó. Đội trưởng Viên, chú nghĩ chú sẽ đi vào bằng hình thức nào? Lén lút đột nhập, không phù hợp với thân phận. Dẫn quân đột nhập, ảnh hưởng quá lớn. Tôi nghĩ chú sẽ đột ngột ghé thăm, khiến họ trở tay không kịp. Chắc chắn họ không dám ngăn cản chú, nhưng sẽ lập tức gọi điện báo cáo cấp trên. Chúng ta giả sử sau khi chú đột nhập, lính gác sẽ lập tức thông báo cho cấp trên. Cấp trên phản hồi là lấy mạng không tha. Chú chỉ có thể trong lúc vội vàng chọn cách đối phó, mới đánh rơi chiếc đồng hồ bỏ túi đắt tiền này. Đội trưởng Viên, chú có chắc chắn lấy mạng được một người lính vũ trang và đột phá thành công không? Không. Vậy thì chỉ có hai khả năng. Một là thuộc hạ của đội trưởng Viên đã kịp thời đến nơi cứu chú ra. Hai là đội trưởng Viên đã mất mạng ở đó rồi. Cậu đang nói linh tinh gì vậy? Có phải nói linh tinh hay không? Trong lòng chú tự biết rõ. Làm sao để chứng minh? Trong lữ quán đó nhất định còn có manh mối. Sáng mai khởi hành. Người mất có thể sống lại sao? Đến lúc ngủ rồi. Người mất có thể sống lại, đúng không? Lữ quán đã bị phong tỏa rồi. Bị phong tỏa? Khi nào? Ngay ngày hôm sau khi chúng ta rời đi. Người ra lệnh, có quyền hạn rất cao. Tôi không tra ra được. Ra rồi. Nhìn gì mà nhìn? Không sợ xui xẻo sao? Ban ngày thấy quan tài, thăng quan phát tài đấy. Đúng vậy. Chuyện gì vậy? Báo cáo sĩ quan, chúng tôi đào được một cái quan tài ở đây. Mở quan tài, xem có bảo bối gì không. Quan tài sao có thể tùy tiện mở ra chứ? Bát Thiên, tôi cứ cảm thấy hình như tôi đã từng thấy người trong cái quan tài này rồi. Cứ để họ mở đi. Bốc khói rồi. Chuyện gì thế? Không phải có ma đấy chứ? Tránh ra hết. Thứ bên trong ai nhìn thấy sẽ mất mạng. Bát Thiên, cậu có thể giúp tôi xem thứ bên trong không? Chú yên tâm, tôi giúp chú xem. Tôi phải xem thử bên trong này có thứ gì. Viên Thiên Đạo, hắn ta thực sự đã mất mạng một lần. Mau lên, khiêng cái quan tài này đi cho tôi. Đẩy nó đi càng xa càng tốt. Tôi muốn xem. Đừng xem. Tôi cầu xin chú đấy. Chuyện này tôi không điều tra nữa. Dừng lại ở đây thôi. Được Bát Thiên, tôi không nhìn. Tôi không nhìn nữa. Thứ bên trong, cậu đừng bao giờ để tôi biết. Các anh cũng nghe thấy rồi đấy. Quan tài này ai nhìn thấy sẽ mất mạng. Biết điều thì mau cút đi cho tôi. Cái quan tài này không thể giữ lại được. Nhất định phải chôn nó đi. Đưa cho tôi một cái xẻng. Các anh về trước đi. The film was translated and narrated by M Media. Huynh đệ, hãy để tôi mất mạng một cách rõ ràng đi. Anh Lưu,
đau không? Anh nói xem, anh Lưu, anh không có việc gì cứ bắt nạt tôi mãi, làm gì vậy? Thứ trong quan tài, cậu đã nhìn thấy hết rồi. Anh có ý gì? Cái quan tài này là anh cố ý để lại ở đây, đúng không? Rốt cuộc anh muốn nói gì? Làm gì có chuyện trường sinh bất lão, hay chuyện cải tử hoàn sinh? Nếu có thật, thì thế giới này chẳng phải đã loạn hết rồi sao? Có vài chuyện, cậu không thể chỉ nhìn bên ngoài. Anh có ý gì? Rốt cuộc Viên Thiên Đạo đã xảy ra chuyện gì? Tôi khuyên cậu đừng điều tra thêm nữa. Bát Thiên, như vậy tốt cho cả cậu và tôi. Anh phế tôi. Bát Thiên, tôi rất xin lỗi. Tiên sinh, tôi không biết tại sao ngài lại đứng chung với hắn. Hắn là người bị ác linh nguyền rủa. Ngài tuyệt đối đừng bị hắn che mắt. Đa tạ đại sư. Đại sư, cái thứ đó nằm ngay bên trong này. Đến đây nào, xem tôi kiếp trước đã để lại thứ gì. Tiểu pháp sư, anh sao vậy? Tôi cảm thấy mình là người đi ra từ bên trong. Anh biết bên trong này có thứ gì không? Là chính tôi. Không sao, chỉ là một xác khô thôi. Lý Nhị Cẩu, quả nhiên hắn đã từng đến đây. Xem ra đội ngũ tinh nhuệ năm đó, sau khi vào núi, Lưu gia lại tổ chức một nhóm người khác vào núi. Vậy bọn họ vào núi là vì cái gì chứ? Tôi có một ý tưởng. Cậu năm đó dường như vì trường sinh đã thực hiện rất nhiều thử nghiệm, còn Lưu gia vẫn luôn đi theo bước chân của cậu. Không biết tại sao, tôi càng tiếp cận sự thật lại càng cảm thấy sợ hãi. Hình như có thứ gì đó muốn nuốt chửng tôi. Đừng nghĩ nhiều nữa, xem còn thứ gì khác không. Mỗi lần gặp quan tài đều không có chuyện gì tốt. Làm gì vậy? Mẹ. Đây là mẹ của hắn, khắp người đầy bùa chú, giống như cái xác ngậm, âm binh hổ phù. Vậy bà ấy cũng là người của gia tộc Dữ Lăng. Gia tộc Dữ Lăng? Tại sao những người gặp chuyện này đều là phụ nữ vậy? Cẩn thận. Thiên đạo. The film was translated and Tiểu narrated pháp by sư, M-Media. rốt cuộc chuyện này là sao vậy? Tại sao quái vật mà ngay cả chú cũng không giải quyết được? Chẳng lẽ hắn là cao tăng đắc đạo trong truyền thuyết? Bây giờ tôi càng tò mò hơn, làm sao lại có thứ này? Tôi cũng rất tò mò. Chú nói xem, nó có phải là ở Lữ Quán Tân Nam bị bí mật vận chuyển đến đây không? Không thể nào, mấy thứ ở Lữ Quán Tân Nam đều đã bị bí mật tiêu hủy rồi. Hơn nữa, hai con quái vật này rõ ràng là khác biệt. Con này ghê gớm hơn. Khi tôi vừa mới đến đây, tôi đã chú ý đến nó rồi, nhưng lúc đó nó vẫn chỉ là một bức tượng điêu khắc. Ngay sau khi tôi mở quan tài, nó dường như đột ngột sống lại. Nữ quái vật, tại sao hắn lại để lại những thứ này cho tôi chứ? Còn nhớ chuyện trước đây không? Ở đó cũng có nữ thi thể như thế này. Chẳng lẽ đây là sự trùng hợp sao? Ý của chú là nữ thi thể này và quái vật là cộng sinh sao? Đúng vậy. Không đúng, chúng ta ở Lữ Quán Tân Nam đã gặp quái vật, nhưng không gặp nữ thi thể. Bát Thiên, cậu có thể giúp tôi xem những thứ bên trong không? Ở trước quan tài đó, tôi cảm thấy tôi đến từ nơi đó. Chú nói xem, vị tiểu pháp sư này tại sao vừa tụng kinh, con quái vật đó lại biến mất? Cậu đã từng nghe nói về linh đồng chuyển thế chưa? Chẳng lẽ cậu ấy là hóa Phật đời trước? Các vị đều đã thấy rồi. Hãy nói về con quái vật này đi. Anh là kẻ bị ác linh nguyền rủa. Tôi không tin tưởng anh. Tôi chỉ nói chuyện với hắn ta thôi.
Các người đã thấy những thứ không nên thấy. Tôi vốn nên lấy mạng các người, nhưng chúng tôi sẽ không bao giờ ra tay với ngài, vị khách quý nhất. Đa tạ đại sư. Còn về chuyện vừa nãy, vốn dĩ là do ngài mà ra. Tôi 50 năm trước, một thanh niên đến từ Thâm Sơn, mang theo vài trang kinh văn bị rách, đã tìm thấy sư phụ của tôi là Chí Nhân. Chí Nhân. Trên kinh văn viết gì? Sau khi giải mã, chúng tôi được biết, vào rất nhiều năm trước, các pháp sư sống sâu trong núi lớn, có năng lực phi thường. Họ đã sử dụng năng lực quá mức, dẫn đến thảm họa chưa từng có trong lịch sử. Các pháp sư đã tiên đoán được thảm họa, khiến cho một lượng lớn tín đồ di cư ra ngoài trước. Nhưng khi dịch đến trang cuối cùng, Chí Nhân và người thanh niên đó đồng thời trở nên vô cùng kỳ lạ, tuyệt đối không hé răng về nội dung. Cuối cùng hai người quyết định cùng nhau đi vào Thâm Sơn một chuyến. Lúc sắp đi, sư phụ đã nói một câu, nói khó hiểu: pháp sư chân chính chưa từng rời đi. Đây là ý gì vậy? 3 năm sau, chỉ có người thanh niên đó trở về, vác theo một chiếc quan tài. Lúc đó tôi còn nhỏ, trong cơn giận dữ bảo hắn trả lại sư phụ cho tôi. Anh trả lại sư phụ cho tôi. Nhưng hắn lại nói, khi ác quỷ xuất hiện, ông ấy sẽ trở về. Ác quỷ. Sau này, vào một đêm mưa gió sấm sét, căn nhà đó đột nhiên phát ra tiếng động lạ. Khi tôi xông tới, thì thấy dưới cơn mưa lớn, ác quỷ lộ ra nụ cười quái dị ghê rợn, tay ôm đứa bé sơ sinh. Hóa ra, hắn chính là pháp sư Chí Nhân. Đa tạ sư phụ. Thảo nào, xem ra thứ có quan hệ cộng sinh với quái vật không phải là gì khác, mà là đứa bé sơ sinh. Mỗi khi xác nữ sinh ra một đứa bé thì sẽ tạo ra một con quái vật. Mọi sự thật đều nằm trong ngọn núi sâu này. Bát Thiên, chúng ta khi nào thì xuất phát bây giờ? Đại sư Trát Nhất đã giới thiệu cho chúng ta một người dẫn đường, hắn có thể dẫn chúng ta vào núi. Ông Vương có nhà không? Tiểu Béo, sao lại là người đến tìm cha tôi nữa vậy? Ông ấy đã đi theo người cầm tín vật rồi. Một chiếc giày thêu sao? Đúng vậy. Đây là lời hẹn ước của cha tôi với một cố nhân. Ông ấy nói rằng nếu có người cầm chiếc giày này đến tìm ông ấy, thì ông ấy sẽ dẫn người đó đi đến nơi năm xưa. Cha cậu có phải tên là Vương Béo không? Có phải trước đây từng làm trộm mộ không? Sao anh biết? Quả nhiên ông ấy vẫn còn sống. Anh biết chuyện của cha tôi sao? Xem ra cha tôi nói không sai. Người phụ nữ đó không phải là người mà ông ấy phải đợi. Vậy nếu đã như thế, tại sao cha cậu vẫn dẫn cô ta vào núi? Cha tôi nói ông ấy đã lớn tuổi rồi, không thể đợi thêm được nữa. Vậy trước khi ông ấy đi, có dặn dò cậu điều gì không? Cha tôi đã nói lộ trình cho tôi biết rồi. Ông ấy nói rằng nếu cố nhân thật sự tìm đến thì hãy dẫn họ vào. Cha tôi lúc đó quả thật là bị người ta coi là xác và bị đẩy vào sâu trong núi, nhưng ông ấy không mất mạng. Sau này ông ấy được một người trẻ tuổi cứu. Vậy người trẻ tuổi đó trông như thế nào? Cha tôi không nói. Người trẻ tuổi đó bảo ông ấy quên hết những chuyện này đi, nhưng cha tôi không nghe. Sau đó ông ấy lại cùng bạn bè vào núi một lần nữa. Hơn nữa còn cõng ra một xác nữ. Ông ấy luôn nói rằng xác nữ đó mang theo bí mật lớn. Hai người đã nghiên cứu mấy chục năm rồi mà vẫn chưa hiểu rõ. Người bạn đó của cha cậu có phải tên là Lý Nhị Cẩu không? Đúng là lòng tham không đáy mà. Bát Thiên, sao vậy? Cái thằng béo đó biến mất rồi. Cái gì? Tôi đi tìm cậu ta. Tôi cũng đi xem sao. Hy vọng không có chuyện gì xảy ra. Nếu không, chúng ta có thể sẽ bị lạc đường. Âm binh hổ phù biến mất rồi. Ai đã lấy đi? Tiểu Béo, Lão Hắc, hay là... Sao thế? Không sao. Những người này cũng không biết đi đâu rồi. Từng người một đều biến mất hết. Chúng ta không đi nhầm đường đấy chứ? Yên tâm đi, thung lũng này là con đường bắt buộc phải đi qua. Nếu Viên Thiên Đạo và Lão Hắc muốn tìm thấy chúng ta thì nhất định phải đi qua đây. Đi thôi. Là người của Thanh Mộc và Lưu Gia, sao bọn họ không đi tiếp nữa? Tiếp tục xem. Viên Thiên Đạo tiêu rồi, bị phát hiện rồi. Các người chạy được sao?
vào trong cho tôi. Chú không phải đi tìm Tiểu Béo sao? Sao lại bị bắt luôn rồi? Tôi không tìm thấy hắn. Nhưng trên đường đi, tôi đã gặp đội ngũ của Lưu Gia và Thanh Mộc. Tôi liền cố ý để bọn họ bắt. Cố ý, tôi phát hiện ra chúng ta và bọn Thanh Mộc đã bị người ta lừa rồi. Tuyến đường đi hoàn toàn không đúng, cho nên tôi mới trà trộn vào đây để tìm hiểu tình hình. Chú nói là Vương Béo và con trai hắn cố ý dẫn sai đường sao? Vậy tại sao bọn họ lại làm như vậy chứ? Nếu tôi đoán không sai, bọn họ là vì âm binh hổ phù. Quả nhiên, âm binh hổ phù chính là do Tiểu Béo lấy. Không, âm binh hổ phù là do tôi lấy. Tôi đã giao nó cho lão Hắc. Cái gì? Chỉ có giao đồ vật cho hắn, tôi mới có thể biết được hắn có đáng tin cậy hay không. Nhưng tôi không ngờ rằng hắn lại không quay về tìm các người. Anh tìm người từ đâu ra vậy? Đã nhìn nhầm người rồi. Sẽ không đâu, tôi tin tưởng lão Hắc. Hiện tại hắn nhất định đang tìm cách cứu chúng ta. Tìm thấy đường rồi, thu dọn đồ đạc, chuẩn bị xuất phát. Bọn họ tìm thấy đường rồi. Anh nói xem, có khi nào bọn họ lấy mạng ba người chúng ta để diệt khẩu không? Sẽ đấy. Các người đoán đúng rồi đấy, Lưu Thanh Vân. Tôi khuyên anh nên tự chừa cho mình một đường lui. Đã rơi vào tay tôi rồi, còn dám uy hiếp tôi sao? Anh nghĩ bây giờ vẫn là thời đại của lão Lục lưng còng sao? Tôi nói cho anh biết, sắp không còn nữa rồi. Đợi tôi từ trong núi đi ra. Thời đại này chính là của Lưu gia tôi. Cứ từ từ chờ mất mạng ở đây đi. Hy vọng các người có thể kiên trì đến ngày tôi đi ra. Bát Thiên, cậu không nên đến. Tôi Thiên Đạo, chú có thể thoát ra được không? Tốt quá rồi, mau cởi trói cho chúng tôi. Bát Thiên, các người ở lại đây, đợi tôi trở về. Chú định đi một mình sao? Như vậy quá nguy hiểm, mau cởi trói cho tôi. Thiên Đạo, chú quay lại đi. Thiên Đạo, đừng gọi nữa. Đi rồi. Hắn ta từ đầu đến cuối đều không hề có ý định đi cùng chúng ta. Hắn ta chỉ muốn cầm âm binh hổ phù, tự mình đi một mình. Có động tĩnh. Ai? Ông là Vương Béo. Quả nhiên cậu và người đó trông giống hệt nhau. Ông là đến đây để cứu chúng tôi sao? Đương nhiên rồi, cậu là đại ân nhân của tôi mà. Ân nhân? Năm đó cậu đã cứu tôi trên núi. Cậu quên rồi sao? Đại ân nhân. Rất nhiều chuyện tôi không thể nhớ ra hết được. Ông không dẫn đường cho Thanh Mộc và bọn họ, vậy làm sao bọn họ tìm được đường? Tôi cũng không biết. Bên trong ngọn núi lớn này làm sao có thể có tín hiệu được chứ? Chẳng lẽ là tín hiệu truyền đến từ sâu trong núi? Thanh Mộc và bọn họ tìm được nơi này thông qua tín hiệu sao? Ông ở sâu trong núi có phát hiện ra máy điện báo không? Từng thấy rồi, nhưng tuyệt đối không thể phát ra tín hiệu. Những người bên cạnh cái máy đó đều đã mất mạng hết rồi, đều biến thành xác khô rồi. Thật thú vị. Xác khô cũng có thể phát ra tín hiệu sao? Chúng ta đi xem một chút là biết ngay. Thật ra tôi biết vì sao ông lại đến tìm tôi. Tôi đến để cứu cậu mà. Đại ân nhân. Không, ông là vì âm binh hổ phù. Ông đưa người Lưu gia đến đây để đào xác nữ, tìm âm binh hổ phù. Kết quả ông gặp con trai ông và biết được âm binh hổ phù này đang ở trong tay chúng tôi, đúng không? Cậu biết hết rồi sao? Tôi đã quên rất nhiều ký ức, nhưng có một số ký ức tôi vẫn còn nhớ. Đại ân nhân, tôi biết cậu nhất định sẽ quay lại. Đại ân nhân, tôi thật sự đến để cứu cậu mà. Đại ân nhân, tôi thật sự đến để cứu cậu. Thôi được rồi, chuyện quá khứ sẽ không truy cứu nữa. Bây giờ tôi cần ông dẫn chúng tôi đến nơi đó thêm một lần nữa. Tôi đã đánh mất quá nhiều ký ức. Nơi đó không có âm binh hổ phù, ai cũng không vào được đâu. Ở đây, ở đó có rất nhiều người mất biết cử động. Không có âm binh hổ phù, căn bản không thể vào được. Vậy lần thứ hai thì sao? Ông lại vào bằng cách nào? Là chuyện liên quan đến tôi sao? Phương pháp này là cậu dạy tôi mà. Vào đêm trăng tròn, những kẻ canh giữ ranh giới ở đó sẽ không phải là âm binh nữa, là pháp sư. Chỉ cần nín thở, đi theo pháp sư là có thể vào được. Bên trong đó còn có pháp sư sao? Nhưng hình như cũng không phải người sống. Tôi thấy hôm nay chúng ta nghỉ ngơi trước đã. Nếu không có gì bất trắc, ngày mai là có thể đến nơi. Đồng Lôi, anh nói xem, người này nói chuyện có đáng tin không? Không rõ. Lão Hắc đâu rồi? Mấy ngày rồi không thấy hắn, cũng không có tin tức gì. Không ổn rồi, là thuốc mê. Cậu đưa nó đây cho tôi. Âm binh hổ phù. Âm binh hổ phù đâu? Lừa ông đấy. Cậu dám lừa tôi lấy mạng cậu.
Hôm nay ông e rằng không kịp lấy mạng tôi rồi. Cậu là anh vẫn còn sống sao? Lão Hắc, ông đã đi đâu vậy? Ông mà đến chậm thêm một bước nữa, hai chúng tôi đã tiêu đời rồi. Không tiêu đời được đâu. Thật ra tôi và Lão Hắc đã liên lạc từ lâu rồi. Ông ấy vẫn luôn đi theo chúng ta ở phía sau. Trong tình huống này, một người lộ một người ẩn là an toàn nhất. Đồng Lôi, Lão Hắc, thật ra là họ Trương phải không? Sao anh biết? Người có thể khiến Vương Béo sợ hãi cũng chỉ có người họ Trương năm đó thôi. Chuyện này anh cũng biết sao? Được rồi, vẫn bị anh phát hiện ra rồi. Lão Hắc quả thật họ Trương. Tuy nhiên, ông ấy và người đó rốt cuộc có quan hệ gì? Ông ấy không nói, tôi cũng không hỏi. Ông ấy là ông nội tôi. Lão Hắc, chúng tôi không muốn ép ông. Không muốn nói thì có thể không nói. Không sao đâu. 30 năm trước, ông nội tôi ở trong quân đội. Lúc đó, đội ngũ rất thiếu quân phí. Gia tộc Thanh Mộc đã tìm đến ông nội tôi. Họ nói chỉ cần ông nội tôi và bà cô tổ Thanh Mộc kết âm hôn và đưa thi thể vào núi, sẽ hỗ trợ ông nội tôi một lô vũ khí kiểu mới. Ông nội tôi đã đồng ý. Ông nội tôi không muốn xen vào chuyện bao đồng. Theo như thỏa thuận, đặt thi thể người phụ nữ đó ở lối vào núi. Chỉ là đến lối vào, không đi vào núi. Ông nội tôi đã không đi vào. Có người khác xuất hiện và khiêng quan tài đi mất. Ai? Ý ông là người thanh niên trông giống hệt tôi sao? 50 năm trước chính là năm anh ta dẫn đại sư trí nhân vào núi. Vậy còn gia tộc Thanh Mộc thì sao? Họ đã xảy ra chuyện gì? Ông nội tôi đã âm thầm điều tra, nhưng không thu được gì cả. Năm đó không có ai biết những chuyện này sao? Bát Thiên, đừng đoán mò nữa. Chúng ta vẫn nên nghĩ xem làm thế nào để vào núi đi. Vương Béo đã mất mạng rồi, sẽ không có ai dẫn đường cho chúng ta nữa. Là người của Lưu gia. Đó là một đội xác. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Những cái xác này không có ai dẫn dắt, tự chúng đang đi đấy. Lão Hắc, khoan đã. Lão Hắc, đừng qua đó. Anh xem kìa, nếu anh chạm vào xác, anh sẽ giống như Lão Hắc thôi. Vậy Lão Hắc phải làm sao? Anh đợi tôi ở đây, tôi sẽ qua đó. Lão Hắc, lão. May mà có âm binh hổ phù, nếu không tôi cũng đã bị mắc bẫy rồi. Lão Hắc, tỉnh lại đi. Lão Hắc, tỉnh lại đi mà. Tôi đang ở đâu thế này? Mau đi thôi, nếu không ông sẽ phải gặp tổ mẫu của ông đấy. Đi. Bát Thiên, rốt cuộc chuyện này là sao? Cụ thể thì tôi cũng không rõ. Có lẽ liên quan đến tiếng tụng kinh kia chăng? Lão Hắc, ông cũng nghe thấy rồi chứ? Nghe thấy rồi. Chuyện này quá tà môn rồi. Chúng ta nên tránh xa bọn họ một chút. Không được, chúng ta cũng không thể đi quá xa. Chúng ta chẳng phải đang thiếu người dẫn đường sao? Chúng ta tìm đúng chỗ rồi. Bát Thiên, anh thật sự quá lợi hại. Sao anh biết đội xác này có thể dẫn đường cho chúng ta? Chuyện này rõ ràng quá rồi còn gì. Đội xác này không có ai dẫn dắt mà vẫn tiếp tục đi về phía trước. Chắc chắn có thứ gì đó đang thu hút chúng. Đi. Âm binh. The film was translated and narrated by M Media. Bát Thiên, anh chắc chắn âm binh hổ phù có thể ra lệnh cho chúng không? Tôi cũng không biết nữa, chỉ có thể thử thôi. Nhanh. Bát Thiên, cẩn thận, nghe lệnh. Sao thế? Cái tật của thương nhân như anh lại tái phát rồi sao? Muốn xem món cổ vật này có đáng giá không hả? Anh cũng quá coi thường Đông Lôi tôi rồi. Tôi đang nghiên cứu xem tòa cổ thành này rốt cuộc là thuộc triều đại nào. Vậy anh có phát hiện gì không? Phong cách kiến trúc của nơi này rõ ràng là từ trước triều Nguyên. Hơn nữa, anh nhìn miếng ngói này xem, rõ ràng là phong cách thời triều Nguyên. Tôi phán đoán
Hẳn là không có người ở vào cuối triều nguyên. Đầu triều minh Cửu Long kéo quan rơi xuống núi Thanh Long, chính là vào đầu triều minh. Niên hiệu Hồng Vũ, mọi người lại đây xem. Xem gì? Đây là con quái vật mà anh đã thấy ở ngôi miếu. Nhà này sao lại treo tranh quái vật vậy? Không chỉ nhà này, tôi vừa xem qua mấy nhà rồi. Trên tường mỗi nhà đều treo gì cơ? Vậy những người trong cổ thành này chẳng lẽ đều thờ cúng con quái vật này như thần linh sao? Các cậu có thấy không? Cái thứ trên bức tranh vừa mới cười một cái. Lão Hắc, ông đừng đùa nữa. Tôi không đùa mà. Các cậu nhìn xem, bây giờ nó vẫn đang cười kìa. Anh có thấy không? Không. Sao các cậu lại không thấy gì hết vậy? Nó rõ ràng vậy mà. Huynh đệ, tôi giúp anh giải thoát. Tiếp sau hãy làm người Lưu gia lần nữa. Lưu Thanh Vân này rốt cuộc đang làm gì vậy? Tại sao hắn lại nhắm vào người của mình mà nổ súng? Không biết. Ai ở đó? Cút ra đây. Các cậu mau đi đi, tôi sẽ dẫn dụ bọn chúng. Lão Hắc, mau đi đi. Lão Hắc, đi. Lão Hắc. Bát Thiên, đừng cử động. Cậu vẫn đến rồi. Đừng ôn chuyện nữa. Lão Hắc bị bắt rồi, chúng ta mau đi cứu ông ấy thôi. Không cần vội. Hiện tại Lưu gia đang tự lo thân mình, không có thời gian để xử lý Lão Hắc đâu. Lưu gia bị làm sao? Lưu gia trước hết bị Thanh Mộc lừa, sau đó người của họ lại lần lượt phát điên. Sao lại phát điên được? Trong những căn nhà ở cổ thành này treo đầy những bức tranh vẽ quái vật hình người. Ai nhìn thấy con quái vật đó cười, người đó sẽ phát điên. Cái gì? Lão Hắc cũng nhìn thấy con quái vật đó cười. Vậy chẳng phải là Lão Hắc cũng sẽ phát điên sao? Đúng vậy. Phải làm sao đây? Chú có cách giải quyết nào không? Tôi quả thực có cách phá giải, nhưng tôi cần tìm người hợp tác. Tìm ai? Lưu gia, người họ Lưu kia. Nói chuyện đi. Anh muốn nói chuyện gì? Tôi đã tìm ra nguyên nhân khiến người của anh phát điên rồi, hơn nữa còn biết cách giải cứu họ. Anh thả hắn ra, tôi sẽ nói cho anh biết. Làm sao tôi biết được? Anh có đang lừa tôi không? Những bức tranh quái vật này được vẽ bằng trứng côn trùng. Sau khi trứng côn trùng tiếp xúc với người sẽ nở ra, đi vào não, khiến người ta phát điên. Bọn họ quả thực đã chạm vào bức tranh, là thật đấy. Nhưng trong cổ thành này, nhà nào cũng treo tranh. Chẳng lẽ họ lại không sợ phát điên sao? Tôi đoán đây là một âm mưu lừa đảo, được các đại sư thiết kế tỉ mỉ. Ý của anh là những bức tranh này là do các đại sư cố ý chế tạo rồi phát cho dân làng cổ Thanh. Đúng vậy. Những đại sư này hẳn là đã nắm được phương pháp chữa trị loại cổ trùng này. Vậy chẳng khác nào họ đã nắm giữ sinh mạng của nhóm người này, để từ đó đảm bảo rằng họ có được quyền uy và địa vị tuyệt đối. Những người này đúng là điên rồ. Cho dù anh nói đều đúng, vậy anh đã tìm thấy thuốc giải chưa? Nếu tôi đoán không sai, thuốc giải nằm ngay trong đền thờ. Nếu anh có thể nói cho tôi biết vài điều, tôi có thể đi vào và lấy thuốc giải ra. Anh chắc chắn mình có thể vào được sao? Có gì mà không vào được chứ? Cứ đi vào là được thôi. Khi Thanh Mộc đi vào đã nói rằng tất cả những ai đến gần đền thờ đều sẽ bị thần linh nguyền rủa. Chuyện này mà các anh đã sợ rồi sao? Chúng tôi đã thử rồi. Tất cả những người đến gần đều hóa thành một vũng máu. Cái gì? Anh nghe thấy chưa? Bây giờ anh còn nghĩ rằng anh có thể vào được sao? Tôi nói tôi có thể vào, đương nhiên là có sự chắc chắn. Anh nghĩ tôi sẽ lấy mạng sống của mình ra để đùa giỡn sao? Nói đi, anh muốn biết chuyện gì từ tôi? Tôi muốn biết người Lưu gia các anh làm sao biết được nơi này, và tại sao lại đến đây hết lần này đến lần khác? Viên Thiên Đạo, anh đây là muốn thăm dò bí mật của Lưu gia tôi sao? Mơ đi. Vậy thì anh cứ nhìn người Lưu gia các anh phát điên mà mất mạng đi. Tùy anh cả. Ban đầu đi theo chúng ta là 13 anh em, bây giờ chỉ còn lại 3 người, không thể mất mạng thêm nữa. Em nói với hắn ta đi. Khởi đầu của câu chuyện thường khi kể ra đều rất hoang đường. Các người đã từng nghe nói về văn minh Á Đặc Lan Đế Tư chưa? Tôi biết. Tương truyền Á Đặc Lan Đế Tư là một lục địa vô cùng giàu có. Những người sống ở đó đều sở hữu thần lực. Hơn nữa, trên lục địa này còn sản xuất ra một loại kim loại hiếm đồng núi. Sau này, toàn bộ lục địa Á Đặc Lan Đế Tư gặp phải tai ương, chìm xuống đáy biển. Chỉ có một phần người Á Đặc Lan Đế Tư sống sót, và cuối cùng họ đặt chân đến Nam Vực. Chuyện này cũng có thể liên kết với Nam Vực sao? Vẫn chưa hết. Nhóm người Á Đặc Lan Đế Tư này sau khi đến Nam Vực muốn cứu vớt lục địa Á Đặc Lan Đế Tư. Thế là tại một hang động tên là Sambala, họ đã chế tạo ra một cỗ máy khổng lồ và tinh vi, gọi là trục địa cầu. Tác dụng của nó là có thể khiến thời gian quay ngược. Ông nội chính là nhờ dòng thời gian quay ngược
mà sống lại. Chuyện này quá giả dối rồi. Có người cảm thấy hoang đường, nhưng có người lại tin. Hơn 80 năm trước, Lăng Quốc đã cử một đội thám hiểm đến Nam Vực tìm kiếm trục địa cầu. Sau đó muốn thông qua việc thời gian quay ngược để cứu Lăng Quốc. Vậy họ đã tìm thấy chưa? Sau này đội thám hiểm này gần như bị tiêu diệt toàn bộ. Khi được tìm thấy, chỉ còn lại một người sống sót, mà người đó đã phát điên, trong miệng không ngừng lẩm bẩm nói rằng đã tìm thấy trục địa cầu và đã khiến thời gian quay ngược. Vậy Lưu gia chính là thông qua người này mà đến được nơi này. Những lời người sống sót này nói sau đó đã truyền đến Kim Lăng, gây sự chú ý của một số người. Thế là họ cử bác cả của tôi, Lưu Kính Đường, đi điều tra việc này. Đây cũng là lần đầu tiên Lưu gia chúng tôi đến Nam Vực. Tuy nhiên không thu được gì. Vậy lần thứ hai thì sao? Lần thứ hai là Lưu gia chúng tôi nhận được mệnh lệnh đi điều tra việc này. Tuy nhiên nhiệm vụ lần này cũng thất bại, nhưng cũng có chút thu hoạch. Đó là đã gặp được người thanh niên trông giống hệt cậu. Vậy lần này thì sao? Lần này thì không phải bị người khác ra lệnh, mà là được người khác hứa hẹn lợi lộc lớn. Người đó nói rằng nếu Lưu gia chúng tôi đạt được tiến triển trong chuyện này thì sẽ để anh cả của tôi thay thế vị trí của anh, thay thế vị trí của tôi. Sau khi chúng tôi đồng ý, người đó đã cử một người đến liên hệ với chúng tôi. Người này chính là Thanh Mộc. Những chuyện sau đó thì các người đều đã biết rồi. Vậy rốt cuộc Thanh Mộc có lai lịch gì? Anh có biết không? Được rồi, những gì các người cần biết thì đã biết hết rồi. Viên Thiên Đạo, bây giờ anh có thể vào thần miếu để lấy thuốc giải rồi chứ? Hổ phù. Ý chú là dùng hổ phù để vào thần miếu. Hổ phù này có tác dụng không? Không thử sao biết được. Không được, việc này quá nguy hiểm. Tôi sẽ cùng chú đi vào. Bát Thiên, cậu cứ đợi tôi ở đây. Nếu tôi mất mạng, xin cậu hãy quay về nói với Côn Luân. Tôi hãy nói rằng coi như tôi cầu xin nó. Lục gia có thể mất mạng, nhưng nhất định phải có kết cục tốt đẹp. Cái gì thế này? Đây là trận pháp sao? Đây không phải là trận pháp. Vị Phật đà này là sự hiện hóa của mây đen, trông có vẻ như là bán niệm của một cao nhân Phật giáo ngưng tụ mà thành. Viên Thiên Đạo, đừng cố chống đỡ, hãy dùng âm binh hổ phù thử xem sao. Hắn ta muốn tìm kiếm sự đột phá giữa ranh giới sinh tử. Viên Thiên Đạo thành công rồi. Viên Thiên Đạo đã đi vào rồi. Chúng ta được cứu rồi. Chú Lưu, Lưu gia nợ chú, kiếp sau sẽ trả. Khoan đã. Sao vậy? Lẽ nào cậu có cách cứu chú ấy sao? Tạm thời thì không, nhưng mà không thể cứ thế lấy mạng chú ấy được. Bát Thiên, tôi biết cậu không đành lòng, nhưng giờ chú ấy sống không bằng mất. Hơn nữa, chẳng mấy chốc sẽ mất đi lý trí, trở thành xác sống vô hồn. Mất mạng đối với chú ấy ngược lại là một sự giải thoát. Vạn vật trên đời tương sinh tương khắc. Rắn độc cắn người, trong vòng 7 bước chắc chắn có thuốc giải. Thuốc giải của cổ trùng này nhất định là ở gần đây. Chú Lưu, chú cố gắng chịu đựng một lát, cho tôi một cơ hội. Đông Lôi, Lão Hắc, đi theo tôi. Tôi đi cùng các cậu. Bát Thiên, thuốc giải này thường là loại gì vậy? Thực vật, đá, phân động vật đều có khả năng. Chúng ta đừng bỏ sót bất cứ góc nào. Đây là một đứa trẻ bị treo trên tường. Bát Thiên, cậu đã từng nghe nói về Côn Luân Linh Thai chưa? Núi Côn Luân là tổ của Vạn Long, mà Côn Luân Linh Thai được sinh ra từ nguồn của núi Côn Luân, được coi là long mạch tối cao. Cái thứ này, anh làm gì đấy? Tôi đến gần hơn, xem rốt cuộc đây là thứ gì. Thiên tài địa bảo, thường có vật phẩm cộng sinh bảo vệ, có thể sẽ có nguy hiểm, không đến mức đó chứ. Tôi đi dò đường trước. Lão Hắc ơi, Lão Hắc, cố lên, Lão Hắc. Lão Hắc, mau quay lại đây cho tôi. Tôi bảo ông quay lại. Lão Hắc đã mất mạng rồi. Là tôi đã hại Lão Hắc. Bát Thiên, cậu mau xem.
Đây là cổ trùng trên bức tranh đó. Hóa ra, phân của rơi mặt quỷ chính là thuốc giải của cổ trùng. Lão Hắc, cảm ơn ông. Bia mộ của lão Hắc. Đi thôi. Lão Hắc, tiếp sau chúng ta lại làm huynh đệ. Thật sự đã khỏi rồi. Mau cởi trói. Cảm ơn. Trong thần miếu vẫn chưa có động tĩnh gì sao? Không có. Vậy thì các người định làm gì đây? Chờ thêm vài ngày nữa đi. Nếu vẫn không có thu hoạch gì, chúng tôi sẽ quay về. Chúng tôi phải quay về rồi. Còn các người, tôi phải đợi viên thiên đạo. Thanh Mộc đã vào được 8 ngày, viên thiên đạo đã vào được 6 ngày. Ai rằng giờ đã mất mạng ở bên trong rồi. Tôi tin viên thiên đạo không dễ mất mạng như vậy đâu. Vậy các người tự lo liệu đi. Bát Thiên, dù thế nào đi nữa cũng đừng làm chuyện dại dột. Sống tốt nhé. Đồng Lôi, hay là anh đi về cùng họ trước đi. Tôi rời đi lúc này sao xứng đáng với lão Hắc đây. Tôi phải thay lão Hắc điều tra rõ mọi chuyện. Vào đêm trăng tròn, những kẻ canh giữ ranh giới ở đó sẽ không phải là âm binh nữa, là pháp sư. Chỉ cần nín thở, đi theo pháp sư là có thể vào được. Bây giờ cũng là đêm trăng tròn, hy vọng có phép màu xuất hiện. Vương Béo nói là thật. Đồng Lôi, anh xem, bọn pháp sư này đã ra rồi. Lát nữa chúng ta đi theo họ là có thể vào thần miếu rồi. Bát Thiên, anh nhìn rõ chưa? Họ là pháp sư sao? Họ là những quái vật mặc quần áo pháp sư. Tôi đi dụ chúng ra. Anh nhân cơ hội đó đi vào. Không được, việc này quá nguy hiểm. Tôi là Đông Lôi, nghe lời tôi. Đông Lôi, một lũ quái vật kia có giỏi thì đến đuổi theo tôi đi. Bát Thiên, nắm bắt thời cơ. Sao ở đây lại có nhiều đá đen như vậy chứ? Hóa ra âm binh hổ phù và trinh đồng của Lưu Thanh Sơn đều đến từ nơi này. Lưu Thanh Sơn đã nói dối. Lưu Thanh Sơn trước đó nói rằng Lưu gia của hắn đã 3 lần đến Nam Vực đều không có thu hoạch gì. Nhưng chiếc chiêng đồng trong tay hắn đã chứng minh hắn đã từng đến đây. Hắn ta lừa chúng tôi làm gì? Không hay rồi, bọn quái vật kia đuổi tới rồi. Tôi Đồng Lôi, anh làm sao vào được đây? Tôi bị lũ quái vật đó đuổi vào trong căn nhà rách nát của Côn Luân Linh Thai. Nghĩ đằng nào cũng mất mạng, nên muốn xem thử kẻ đã hại lão Hắc rốt cuộc là thứ gì. Sau đó thì đến được đây. Từ chỗ đó mà cũng vào được sao? Bên trong đó có gì vậy? Có một chiếc quan tài pha lê. Trong quan tài pha lê có một đứa bé. Ở bên cạnh quan tài pha lê có một con khỉ màu đen. Lão Hắc bị con khỉ đen đó lấy mạng. Không, kẻ hại lão Hắc là Lưu Thanh Sơn. Hắn ta cố ý gõ chiêng chọc giận con khỉ. Đi. Xem, cái này chắc chắn là chiếc chiêng đồng trong tay Lưu Thanh Sơn. Quả nhiên hắn đã từng đến đây. Chính là hắn đã hại lão Hắc. Tôi nhất định phải lấy mạng hắn để báo thù cho lão Hắc. Đợi chúng ta ra ngoài, nhất định phải tìm hắn hỏi cho ra lẽ. Bây giờ tôi phải đi vào trong xem sao. Tôi nghĩ viên thiên đạo chắc chắn đang ở bên trong. Tôi đi cùng anh. Không được, tôi linh cảm được chắc chắn có nguy hiểm ở đây. Hai anh em chúng ta không thể cùng nhau mạo hiểm. Đợi tôi ở đây.
Thanh Mộc, trông tôi có đẹp không? Rất đẹp. Tôi đang ở đâu đây? Người đã đến rồi. Ai? Là ngươi. Rốt cuộc ta và ngươi có quan hệ gì? Rốt cuộc ngươi là ai? Ngươi chắc chắn đã chuẩn bị sẵn sàng để biết tất cả những điều này chưa? Ta chắc chắn. Tốt, như ý nguyện của ngươi. Đừng lo lắng, chẳng mấy chốc ngươi sẽ... Bát Thiên, mau tỉnh lại. Lão Viên, mau đi. Lão Viên, chú không sao chứ? Lão Viên, chú vì cứu tôi. Bát Thiên, cậu đừng tự trách. Tôi đây vốn dĩ đã là người mất mạng một lần rồi. Chú đã nhớ ra rồi sao? Tôi đã nhớ ra hết rồi. Bát Thiên, chú là Viên Thiên Đạo. Lão Viên. Bát Thiên, lạnh quá. Không lạnh nữa đâu. Rốt cuộc chuyện này là sao? Bát Thiên, suy luận trước đây của chúng ta đều là chính xác. Tôi ở lữ quán thật sự đã mất mạng rồi. Trước khi tôi sắp mất mạng, là Lục Gia đã đến. Là Lục Gia đã cho tôi cơ hội tái sinh. Khi tôi tỉnh lại lần nữa, tôi đã mất hết ký ức. Nhưng tôi lờ mờ nhận ra trên người tôi có bí mật. Bao nhiêu năm nay tôi vẫn luôn tìm kiếm. Cuối cùng sự thật đã sáng tỏ. Nếu không phải vì cứu tôi, chú đã có thể tiếp tục sống rồi. Bát Thiên, cậu đừng đau lòng. Trước khi tôi mất mạng, tôi đã biết tất cả bí mật của mình. Cậu không cảm thấy mừng cho tôi sao? Lão Viên. Bát Thiên, thời gian của tôi không còn nhiều nữa. Cuối cùng tôi nhắc nhở cậu thêm một câu. Có hai loại người cậu nhất định phải đề phòng. Một loại họ Lưu, loại còn lại là Thanh Mộc và gia tộc của cô ấy. Gia tộc Thanh Mộc rốt cuộc có lai lịch gì? Gia tộc họ đời đời truyền thừa âm binh hổ phù. Hơn nữa, họ còn nắm giữ ngôn ngữ của một thế giới khác. Có người nói, rất có thể họ không phải người của thế giới này. Điều này ai mà biết được chứ? Họ không phải người của thế giới này sao? Bát Thiên, thật đáng tiếc, tôi không thể tiếp tục ở bên cậu, cùng nhau tìm kiếm bí mật trên người cậu nữa rồi. Không, Lão Viên, con đường phía trước chỉ có thể dựa vào chính cậu. Tôi đi đây. Lão Viên. Lão Viên ơi. Bát Thiên, mệnh số của Viên Thiên Đạo rốt cuộc vẫn rơi vào người cậu. Lưu Thanh Sơn, nợ máu phải trả bằng máu. Đồng Lôi, khoan đã, hãy để tôi hỏi cho rõ ràng trước đã. Anh quay lại làm gì nữa? Lời anh vừa nói là có ý gì? Trước đây tôi đã nói việc Lưu gia chúng tôi đến đây lần này là do có người hứa hẹn lợi ích lớn đúng không? Người này không phải ai khác, chính là Lục gia, cao thủ đệ nhất thiên hạ, lão Lục lưng còng. Đúng vậy, Lưu gia phái chúng tôi đến đây chỉ là cái cớ. Mục đích thực sự của hắn là phái tôi đến làm người dẫn đường cho Viên Thiên Đạo. Bởi vì Lục gia đã tính toán được Viên Thiên Đạo sẽ trải qua kiếp nạn, hơn nữa là rơi vào người cậu. Nếu lão Lục lưng còng đã tính được Viên Thiên Đạo sẽ vì cứu tôi mà mất mạng, vậy ở Tân Nam, việc anh phế bỏ tu vi của tôi lúc đó cũng là để ngăn cản chuyện này xảy ra sao? Đúng vậy. Đáng tiếc, số mệnh không dễ dàng thay đổi như vậy.
Nếu lưu ra đến đây là để che đậy cho anh, vậy Thanh Mộc cũng là một mắt xích trong kế hoạch của anh sao? Không, Thanh Mộc hoàn toàn nằm ngoài dự liệu. Ngay cả anh cũng không biết lai lịch của Thanh Mộc và gia tộc cô ta sao? Tương truyền từ rất lâu trước đây, các đại sư ở đây đã đào được trong dãy núi một chiếc quan tài bằng đồng xanh, bên trong có một con quái vật có 3 mắt. Chính là thứ ở bên trong đó. Các đại sư cho rằng 3 con mắt của quái vật 3 mắt lần lượt có thể nhìn thấu quá khứ, hiện tại và tương lai, thế là tôn thờ nó như thiên thần. Nhưng vị thiên thần này rất lạnh lùng, chưa bao giờ giao tiếp với các đại sư. Cho đến một ngày, một chủng tộc cưỡi rắn đã đến nơi này. Các đại sư gọi chủng tộc này là xà tộc. Họ sở hữu khả năng giao tiếp với thiên thần, và từ thiên thần họ đã có được bí mật về luân hồi chuyển thế, hơn nữa còn chia sẻ cho họ. Thế là các đại sư bắt đầu hợp tác với xà tộc, không ngừng tạo ra những người chuyển thế tái sinh. Nhưng mỗi khi tạo ra một người tái sinh, liền sẽ sinh ra một con quái vật đi kèm, dẫn đến quái vật ở đây ngày càng nhiều, cho đến một ngày các đại sư cảm thấy nếu cứ tiếp tục như vậy thực sự không ổn. Thế là đã đuổi xà tộc đi, phong ấn thiên thần 3 mắt và lũ quái vật vào trong miếu thờ, rồi dẫn tất cả mọi người rời khỏi nơi này. Hóa ra bí mật về người chuyển thế là từ đó mà ra. Vậy xà tộc chính là gia tộc của Thanh Mộc đúng không? Họ đến bằng cách nào? Những gì tôi biết chỉ có thế thôi. Không còn nhiều thời gian nữa. Đúng là không còn nhiều thời gian nữa. Anh nên lên đường đi. Sự ra đi của lão Hắc không liên quan gì đến tôi. Lúc đó tôi gõ Trương Đồng chỉ là để cứu hắn thôi. Anh nói dối. Anh đã từng đến đây trước đó. Anh rõ ràng biết rằng gõ Trương Đồng sẽ kinh động đến con khỉ đen bên cạnh Côn Luân Linh Thai. Anh cố ý hại lão Hắc. Nếu anh cảm thấy sự ra đi của lão Hắc có liên quan đến tôi, vậy mạng này của tôi anh có thể lấy, nhưng không phải bây giờ. Tôi nhận ủy thác của Lục gia phải đưa Viên Thiên Đạo đến nơi đó. Đợi xong chuyện này, mạng này của tôi anh tùy lúc có thể lấy đi. Anh đừng lấy lão Lục lưng còng ra uy hiếp tôi. Tôi sẽ lấy mạng anh ngay bây giờ. Tôi đã nói rồi, Lưu Thanh Sơn tôi bây giờ không thể mất mạng được. Đi thôi, chúng ta đi xem thử hắn ta mang thi thể Viên Thiên Đạo đi đâu. Lưu Thanh Sơn, anh định trả Viên Thiên Đạo về lại cho ngọn núi sao? Rốt cuộc anh muốn làm gì? 3 năm sau cậu sẽ gặp lại hắn ta. Bát Thiên, anh nói xem tôi có phải là đã thực sự hiểu lầm Lưu Thanh Sơn rồi không? Tôi không biết. Tôi chỉ biết rằng nếu như tôi phải đối mặt với sinh tử, chắc chắn không thể bình thản như hắn ta. Về điểm này, hắn quả thực là một đấng nam nhi. Đông Lôi ơi, Bát Thiên, tôi không chịu nổi nữa rồi. Nếu tôi mất mạng, anh hãy ăn thịt tôi đi. Anh nói gì vậy? Tôi nói thật đấy. Nếu anh không chịu nổi trước, tôi cũng sẽ ăn thịt anh. Hai chúng ta không thể nào đều bỏ mạng ở đây được. Đông Lôi ơi. Đại sư Trắc Nhất, có phải ngài đã cứu tôi không? Đông Lôi đâu rồi? Cậu ấy không sao? Tỉnh lại sớm hơn cậu và kể cho tôi nghe những chuyện đã xảy ra với hai người. Ngài đã từng đến ngọn núi đó chưa? Đó là ngọn núi cảnh giới thánh. Cảnh giới thánh, nó thật sự có thể khiến người mất sống lại sao? Những thứ vốn đã chôn vùi thì nên tiếp tục chôn vùi. Đây là thứ Thanh Mộc nhờ tôi giao lại cho cậu. Cô ấy có nói gì không? Cô ấy chỉ nói với tôi khi cậu trở về từ ngọn núi thì đưa cho cậu. Sư phụ tôi muốn gặp cậu. Tiểu Pháp Sư. Ngài làm sao vậy? Tôi nên nghe lời ngài, không đi đến nơi đó. Nơi nào cơ? Nơi đó rất sáng. Tôi không cảm nhận được phương hướng. Có một người nắm tay tôi đi giữa nơi đó.
The film was Cuối cùng, translated tôi and xuyên qua ánh sáng vô tận đó narrated by M Media. và tỉnh dậy lần nữa. Bây giờ, hắn giận rồi, muốn đưa tôi đi. Tôi không còn thời gian nữa. Năm xưa ngài đã ban cho tôi một cơ duyên, lại còn cho tôi nếm trải khói lửa nhân gian suốt 16 năm nay. Cái ân năm xưa, hôm nay xin trả lại ngài cái quả. Công lực của tôi đã hồi phục rồi. Ông ơi, con đã về rồi. Về là tốt, về là tốt rồi. Ông ơi, chú Viên vì cứu con. Chú ấy, ngài ấy sẽ trở về thôi, giống như ông vậy.